tôi bị bệnh, 我被病 no, sai nha. Chính xác là 我生病了，我生病了. Ví dụ các loại bệnh sau bị say tàu, say sóng, say xe thì dùng chữ yun cộng cho cái phương tiện giao thông. Say xe, yun车, yun车, 我晕车了. Say tàu, say sóng, yun船, yun船, 我晕船了. Say máy bay, yun机, yun机, 我晕机了. Say tên lửa, say tên lửa. What? Đùa thôi nha. Hoặc là các loại tâm bệnh khác như là bệnh nhớ nhà, 思乡病, 思乡病. Bệnh tương tư, 相思病, 相思病. Ok là hiểu trước, đừng quên nhấp chuột và đăng ký theo dõi Jay Lao Sư nhé. 再见.